Dạ, năm nay thì em 26 tuổi ạ. 26 á? Quá trẻ em. Làm như kiểu gọi là người nào đó làm vì đam mê. Thì mỗi lần có quá nhiều công việc chịu không nổi, mình cứ nói tôi phấn khởi, phải không? Chào em, rất vui được gặp em hôm nay. Em là Alice. Chào Alice. Dạ, em rất vui khi mà có cơ hội được gặp chị ở đây. Hiện tại thì em đang có một cái ý tưởng kinh doanh mà em cũng rất mong muốn có cơ hội để có thể chia sẻ với chị, cũng như là nhận được những cái lời khuyên của chị trong cái ý tưởng kinh doanh này của em. Không biết là chị có một vài phút để chị em mình có thể trao đổi thêm không ạ? Chỉ có vài giây trong thang máy này thì em cứ nói đi em. Dạ, cảm ơn thời gian của chị. Hiện tại thì việc gọi là chăm sóc da thì rất là quan trọng, bởi vì là chị em phụ nữ chúng mình ai cũng muốn có một cái cơ hội để cảm thấy là tự tin với cái làn da cũng như là cơ thể của chúng ta. Tuy nhiên không cần phải có một cái mức chi phí đắt đỏ mà chúng ta hoàn toàn có thể có một cái chu trình dưỡng da phù hợp với cả làn da cũng như là phù hợp với cả điều kiện tài chính của chúng ta nữa. Cho nên em rất là mong muốn có thể xây dựng một kênh phân phối bán hàng online để có thể giúp cho chị em phụ nữ có làn da và cũng như chu trình dưỡng da một cách phù hợp. Thì thế ra là em cũng có một số những cái băn khoăn khi mà vừa mới bắt đầu với ý tưởng kinh doanh này, thì không biết là em có thể có một chút thời gian của chị để trao đổi thêm về cái phần đó không ạ? Thì gần đây sau khi sanh bé thì da chị cũng đang bị một vài cái vấn đề thì chị cũng rất là quan tâm. Thì chúng ta hãy tiếp tục thảo luận nha. Dạ, em cảm ơn chị. Vậy mời em nhé. Dạ. Hồi nãy em có mô tả là em đang làm việc chăm sóc da. Thì với chị cũng rất là quan tâm về cái chủ đề này. Thì em có thể mô tả thêm những cái dịch vụ hoặc là những cái sản phẩm mà em đang có. Ý tưởng kinh doanh này của em được hình thành thì trước hết là từ trải nghiệm cá nhân của em. Bởi vì từ trước thì em cũng có một cái giai đoạn điều trị mụn một cái thời gian rất là lâu dài, cũng đã sử dụng rất là nhiều những liệu trình cũng rất là đắt đỏ và đầu tư rất là nhiều thời gian cũng như là công sức vào chăm sóc da. Từ lúc mà em cảm thấy mất hết tất cả hy vọng rồi thì em lại tìm ra được những cái cách mà có thể là dưỡng da cho bản thân mình một cách hiệu quả theo các cái phương pháp khoa học. Thì đó cũng chính là lý do vì sao mà khoảng tầm một vài tháng trước thì em có xây dựng một kênh YouTube của em để em có thể chia sẻ kỹ hơn về các cái thông tin này đối với cả các gọi là phần lớn mọi người ở ngoài kia, để họ cũng có thể chăm sóc một cái làn da đẹp cho họ. Thì sau khi mà em làm kênh YouTube đó của em thì đó cũng chính là lý do vì sao mà em nghĩ đến một cái ý tưởng kinh doanh, đó chính là thiết lập một cái kênh phân phối online nơi mà em có thể cung cấp những cái sản phẩm làm đẹp và cũng như kèm với cả cái sự tư vấn để có thể là cá nhân hóa từng cái chu trình dưỡng da đối với cả từng người mà đang quan tâm đến cái việc chăm sóc da luôn. Vậy cho chị hỏi trước tiên là mình muốn là làm cái kinh doanh dịch vụ hay là kinh doanh sản phẩm? Em sẽ muốn là kinh doanh sản phẩm là chính, và tất nhiên là với cái phần dịch vụ là một trong những cái giá trị mà em sẽ đem vào thêm cho các khách hàng của em khi mà đến với cả mô hình kinh doanh này của em. Bởi vì một số những cái cách mà phân phối những cái sản phẩm làm đẹp hiện tại đi thì sẽ không có nhiều các cái tính chất về cá nhân hóa, về cái sự tư vấn và cũng như là để hiểu được là người sử dụng họ đang mong muốn cái gì ở cái chu trình dưỡng da của họ. Ok. Thì khi mình khởi nghiệp là mình có hai công việc chính. Trước là tạo sản phẩm, thứ nhì là tìm khách hàng. Với bên em là hình như là em đã bắt đầu cái quy trình tìm khách hàng, nghĩa là mình có kênh YouTube rồi, mình có những người theo dõi mình rồi. Thì với bên sản phẩm là cảm thấy là cái bên đó mình còn đang cần phải nghiên cứu thêm. Lúc nãy em nói là muốn tập trung hơn về sản phẩm, dịch vụ sẽ là cái hỗ trợ cái sản phẩm. Thì với sản phẩm là em định là mình sẽ tự tạo sản phẩm hay là mình sẽ mua thương hiệu sản phẩm của người khác, thương hiệu khác và sẽ bán lại. Thời gian ban đầu thì sẽ chỉ là phân phối những cái sản phẩm mỹ phẩm mà đã có sẵn ở trên thị trường rồi thôi. Cái lý lẽ thì thấy cũng hay, nhưng cái vấn đề với cái việc là mình phân phối lại đó thì cái tiền lợi nó sẽ thấp. Thì với cái việc đó nó cũng là hơi khó, tại vì trên thị trường cũng có rất nhiều cái nhà phân phối khác rồi, hoặc là những cái cửa tiệm khác họ đang bán những cái sản phẩm mà có nhãn hiệu rồi. Thì không biết là với bên sản phẩm của em thì em định là mình phân biệt như thế nào để cho khách hàng mua của em thay bằng mua của cả ngàn cửa tiệm khác?
nó sẽ rất là thiên về cái sự tư vấn và cá nhân hóa cho mỗi một người, chứ không phải rằng chỉ là tư vấn khi mà họ tìm đến em, họ tìm đến một cái sản phẩm kem chống nắng và em giới thiệu cho họ một cái sản phẩm kem chống nắng giống như em giới thiệu cho 100 khách hàng ở ngoài kia. Đấy là cái giá trị mà em muốn thêm vào cho với cả khách hàng của em. Ok, nghe thấy cũng có lý. Nếu mà mình khởi nghiệp công ty mới này thì em định là nó sẽ là một ngày nào đó sẽ thay thế công ty chính, hay là nó sẽ là cái giống như là vai trò hỗ trợ trong cuộc sống của em? Đây là một cái sở thích cũng như một cái đam mê của em, và em rất là muốn có thể là chia sẻ những cái thông tin đó để giúp đỡ thêm được nhiều người cũng đã có những cái vấn đề về da giống như em. Tuy nhiên thì trong về mặt lâu dài, nếu mà em có thể phát triển được cái ý tưởng kinh doanh này để thay thế cho cái công việc chính của em thì đó cũng là một cái rất là tốt. Ok, hay. Vậy nghĩa là mình có đam mê thì mình cũng nên tìm cách để tạo doanh thu từ cái đam mê đó. Và ngay lúc này thì mình cứ làm từ từ. Với chị và với những công ty khởi nghiệp, khi mình vừa mới bắt đầu là mình nên bắt đầu với một cái sản phẩm tối thiểu nhất. Để mình có thể giảm bớt những cái chi phí và giảm bớt những cái công sức, nhất là nếu mà mình có công việc chính rồi, mình cũng không có nhiều thời gian. Thì thay bằng mình đi order những cái sản phẩm, tại vì nếu mà mình order về thì mình cũng cần phải có một cái một phần vốn ngay lúc đầu để mua, rồi sau đó mình cần cái kho, rồi sau đó mình cũng phải giao hàng này nọ. Thì thay bằng cái đó mình cũng có thể có hai cái option khác, là mình có thể dùng cái khái niệm là dropship. Nghĩa là mình làm việc với một công ty mà họ có sản phẩm sẵn, rồi mình chỉ tìm khách hàng, rồi sau đó là công ty kia sẽ phân phối cho mình luôn, họ sẽ giao hàng trực tiếp qua khách hàng luôn. Mình không cần phải lo về cái việc là logistics, là giao hàng như thế nào, đặt hàng như thế nào. Hoặc là mình cũng có thể làm cái dạng là affiliate. Cái đó là nó còn cơ bản hơn nữa. Là mình chỉ lấy một cái link ở trên mạng, rồi mình để lên cái mô tả YouTube của mình. Rồi nếu mà người ta đang xem sản phẩm, người ta thích thì họ sẽ click. Thì với chị thì chị cũng xem rất nhiều YouTube về chăm sóc da. Thì khi mà một người nào mà chị rất là thích chị theo dõi họ đó, thì họ giới thiệu cái gì thì chị cũng ngay lập tức mua. Thì cái link đó nó khá dễ cho mình click vào để mua. Thì với hai cái option đó có thể là nó dễ hơn để cho em bắt đầu ngay lập tức. Như em cũng chia sẻ với chị, đây là một cái công việc kiểu gọi là người nào đó làm vì đam mê, và nói chung là cũng không có quá là nhiều những cái thời gian để có thể là đầu tư vào cái công việc đó, bởi vì là bên cạnh đó thì em cũng có một cái công việc chính và cũng như một số những cái trách nhiệm khác trong cuộc sống của mình. Với cương vị là một người vừa làm kinh doanh, vừa làm nhà đầu tư, cũng như là một người mẹ như chị, thì chị có những lời khuyên nào cho những bạn nhất là phụ nữ muốn khởi nghiệp nhưng mà vẫn muốn giữ được một cái sự gọi là cân bằng trong cuộc sống? Thì cho chị hỏi là em có gia đình chưa? Dạ thực ra em chưa ạ. Chưa, ok. Rồi cho chị hỏi em bao nhiêu tuổi rồi? Dạ năm nay thì em 26 tuổi ạ. 26 á? Quá trẻ em. Thì cho chị hỏi với cái kế hoạch như vậy, thì em có mục tiêu gì trong 5 năm tới? Tức là mục tiêu trong 5 năm tới của em thì vẫn chủ yếu là thiên về sự nghiệp, tức là vừa phát triển cái công việc chính hiện tại của em đang làm, nhưng bên cạnh đó thì cũng sẽ xây dựng cái ý tưởng kinh doanh và cũng như là các cái công việc về việc sáng tạo nội dung ở trên các cái nền tảng mạng xã hội như bây giờ. Ok, thì nghĩa là mình muốn tập trung vào cái việc chính và công việc phụ. Thì với công việc chính, cái từ chính nghĩa là nó chiếm nhiều hơn 50%, nó là chính. Thì vì vậy đó, thì cái thời gian mà em dành cho cái công việc đó nên phải nhiều hơn 50. Thì với chị là khoảng tầm 60, có thể 70%. Có lúc thậm chí với chị là 100% về công việc chính, là mình bỏ lơ tất cả. Nhưng cái đó cũng hơi quá. Cái đó là những cái trường hợp thôi. Thì có thể là với bên em là 60, 65% là công việc chính. Thì là mình sẽ làm thêm những công việc khác. Tại vì nếu mà ngay lúc này em chỉ làm đúng giờ thôi đó, là em sẽ không bao giờ được thăng tiến, và không bao giờ được lên lương. Phải không? Tại vì có những người khác họ sẽ làm thêm. Thì nếu mà sếp so sánh tất cả những người trong công ty thì họ sẽ chọn những người đã làm thêm. Thì cái việc đó em phải cân nhắc lại, thì tăng những công việc mình làm hơn. Rồi sau đó với công việc phụ thì nó cũng là một cái việc gì mình muốn phát triển nhanh trong năm nay, thì có thể mình dành thêm 20-30%, vì cảm thấy là mình cộng lại nó hơi gần 100 rồi, phải không? Và thêm nữa có thể là em trai mình có thể đi ăn tối với nó là 2 tiếng thay bằng 4-5 tiếng. Hoặc là cái việc tìm bạn trai, tìm tình yêu, thì mình có thể một buổi cà phê là 1 tiếng, thay bằng đó mình 15 phút chat gì đó. Thế nhưng mình vẫn duy trì. Tại mình không có bỏ lơ bằng không luôn tất cả những cái việc khác mà quan trọng. Nhưng mình cũng có nghĩa là giữ cái mối. Và mình cũng giải thích cho những người trong cuộc sống của mình là đây là lý do vì sao. Bằng cách này mình có thể kéo họ vào cái kế hoạch để cho cái sự hỗ trợ của họ. Rồi dần dần mình có thể thay đổi
và mình sẽ tăng lên cái thời gian với những cái điểm quan trọng khác trong cuộc sống của mình. Yeah. Em biết là như chị cũng làm việc rất là nhiều những cái công việc hàng ngày, có khi từ sáng đến tối rất là nhiều các cái việc khác nhau, thì có cách nào chị chia sẻ về cái việc gọi là giữ được cái năng lượng của mình trong cả một cái ngày đó không? Cái này dẫn đến một cái chủ đề chị rất là thích là tư duy phát triển. Ok. Thì nói chung là động lực là tất cả những gì là nó bắt đầu từ trong não bộ. Nghĩa là mình có thể kiểm soát được tất cả những gì đang xảy ra trong cuộc sống của mình bằng cách là mình suy nghĩ tích cực, luôn luôn tích cực. Vậy thì mới trong công ty là mình đã bắt đầu một câu là tôi phấn khởi. Thì mỗi lần có quá nhiều công việc chịu không nổi, mình cứ nói tôi phấn khởi. Tại vì cái bộ não nó không biết là mình nói chơi hay là mình nói thật, nó chỉ nghe những gì mình nói thôi. Thì dù mình cảm thấy là mình mệt, mình nói thay bằng mình nói tôi mệt quá, hay là tôi đang khẩn trương quá, thì mình nói là tôi phấn khởi. Thì cái cách đó là một cái cách nó cảm thấy là rất là cơ bản nha, nhưng nó thật sự tạo thêm động lực để cho mình, và tạo thêm năng lượng để cho mình có thể tiếp tục làm. Thì cái trước tiên, trước khi mà mình suy nghĩ về động lực, năng lượng gì đó, là mình phải thuyết phục được bộ não của mình và bản thân của mình là mình sẽ, và bây giờ mình bỏ cái sẽ, là tôi đã đạt được cái gì đó trước khi đi ngủ và mỗi buổi sáng khi mình thức. Và bất cứ lúc nào mà mình cảm thấy cái bộ não đang suy nghĩ về những cái gì mà nó hơi quá linh tinh, mình trở lại cái việc là doanh thu 100 triệu trong 2 năm. Là mình cứ lặp lại một câu đó, và mình lặp lại càng nhiều lần thì bản thân mình dần dần nó sẽ tin vào cái câu đó. Thì tự nhiên là tất cả mọi thứ nó sẽ mở ra, con mắt mình giống như là nó mở rộng ra, mình thấy được tất cả những cái ý tưởng mới, những cái cơ hội mới. Thì cái đó là cái bước đầu, là mình phải huấn luyện cái tư duy để cho nó tin rằng là mình sẽ đạt được. Chị rất vui được gặp em hôm nay, bởi vì chị thấy những cái ý tưởng của em rất là thú vị. Không biết là nếu mà em có 90 giây đó trở lại, vậy em có định thay đổi cái mô tả của mình như thế nào không ạ? Chắc là để em thử làm lại với cả chị ha. Một cơ hội lần thứ hai với cả chị Linh. Chắc là chị em phụ nữ chúng ta ai cũng có nhu cầu để có thể làm đẹp và có cảm thấy là tự tin hơn với cả làn da cũng như là cơ thể của chúng ta. Tuy nhiên thì khi mà nói đến việc chăm sóc da thì phần lớn các chị em vẫn luôn nghĩ đến cái việc rằng là chúng ta sẽ cần phải bỏ những cái mức chi phí rất là cao cho những cái liệu trình đắt đỏ mà nhiều khi hiệu quả cũng chưa có thể được đảm bảo. Tuy nhiên thì em luôn tin tưởng rằng là ai trong chúng ta cũng sẽ có một cái cơ hội để có được làn da đẹp với một cái mức chi phí phù hợp, và cũng như là đem lại các cái hiệu quả cho làn da của chúng ta. Cho nên là em rất mong muốn có thể có phát triển một cái kênh phân phối những cái sản phẩm làm đẹp, thứ nhất là phù hợp với cả làn da của người tiêu dùng, thứ hai với một mức chi phí tiết kiệm, và thứ ba là mang lại những cái hiệu quả cho làn da của họ. Cho nên rằng là em cũng rất là mong muốn có được cái lời khuyên của chị để có thể phát triển được cái ý tưởng kinh doanh này. Ok, hay. Và có thêm một lời khuyên nha. Thì với cái pitch hồi nãy của em, chị thấy là người phụ nữ sẽ thấy khá thú vị. Nhưng nếu mà em gặp một người nam, có thể là họ không quá quan tâm, thì mình cũng có thể chèn vào một cái thống kê, một cái thống kê nào đó để chứng tỏ cho người ta thấy là mình đã nghiên cứu khá sâu về cái chủ đề này, và mình nghiêm túc về cái chủ đề này. Tại vì những gì em mô tả đó thì mình cũng chưa rõ là em đã có một cái bằng nào hoặc là một cái chuyên môn về da. Thì nếu mà em chưa có thì mình có thể dùng thống kê, và sau đó mình có thể bổ sung thêm là mình đã làm những cái gì liên quan đến cái thống kê đó. Ví dụ là nếu mà 90 mấy % của tất cả những phụ nữ đang bị vấn đề này gì đó, thì có thể nói là giải pháp của em sẽ đáp ứng được cái nhu cầu của những người này. Đúng, một lời khuyên cũng rất là bổ ích, và em cảm ơn chị rất là nhiều vì đã dành thời gian và cũng như là đưa cho em những cái lời khuyên mà em chắc chắn rằng là em cũng sẽ áp dụng được, không những là có thể trong cái ý tưởng kinh doanh này mà còn rất là nhiều trong cuộc sống của em nữa. Và cảm ơn em cho thời gian của em, và chị cũng chúc em rất nhiều may mắn và nhiều thành công. Em cảm ơn chị ạ. Cảm ơn em. Yes, thực ra đừng cái đó là chỉ 10%, tí xíu rồi.